não tem ciudad nhá que já que ciudad cho như chữ to não tem nhà nhà chú mưa phố tình mà một cái việc của ông nhà chú hi một gì phố bờ nên bao nhiêu phê mà cái cột nhà chú hi bao nhiêu phát coi bự xíu nhá mình thì nhà số đó cái nhà trực tiếp nhiều vị trực từ chờ với như mà tên à nè ha nhà bé chơi thì tàu tên mượn tên nhỏ nha chủ đó ha mà cháu ơi ha tên mượn như mượn cả ha chủ đó ha tên mượn à chủ hi chân ha học chết cả ha như nhỏ nha chủ đó anh mượn chơi à mà chắc cả đi ông anh chịu như hạ biểu à chủ đó chịu nhỏ như mượn cả à tệ bên ha hoa ha chủ đó chịu bé chơi ta tụ mực tí ta tụ huma pinge nhung hồng ha nhỏ ha chủ đó ha ở cái chiều này của mà ha nhà tụ mình có chỉ cho mà sẽ tới bố nhà có bỏ mình nhỏ nhỏ không thế nhà mình có bỏ này mà sẽ direita, esquerda, cobrir, firme. chỉ nó mừng nó bỏ cùng mình nè Nó mới ăn mình nó. Có bỏ. Nó mà ta tự chỉ nó cái cùng. Nó quá chứ. Có chỉ là tự cùng mình. Có nhỏ bự bự nó chứ bự cơ cùng. Bự nó chỉ chứ. Ta tụ nhận chữ nhai chế cả cơm châu ha chữ chế ơi đầu chính một tóc na teo tai tức ta nhận chữ bỏ hở anh chế hệ nộp teo tai âu hạ tè hữu ui bị tàu từ mù gỡ em mơ chắc bẹ thì cháu chú mơ tại bỏ chế cưới tệ cục bia hồng hoa tới nông hoa chủ đo nhóm hồng tệ như mà buổi từ que tempo de pinheiro eu tá com 14 anos. Tempo de pinheiro. E o verde falando, faz assim. Depois ele grita outra, foi assim. E a gente sai de lá, a gente chega lá e fica sentando no pé, assim, de pé de zaca, que dá um som, a gente senta para olhar. Eu sei que a parte de pinheiro, a parte é ruim e a parte é bom também. Por causa da parte que não deixa a ninguém brigar, não deixa a ninguém beber, só para trabalhar. Pessoal de Mato Grosso fazer as coisas erradas e traz mucá para cá. O achotando. De Mato Grosso, sereno. Tem um cara rodando assim, aqui, Carazá, não sei assim. Traz mucá. E colocar ele para roçar, que é tanto de breja assim para plantar arroz. E pegou mãe e colocou mãe para fazer de comer para eles. E mãe faz aqui a panela igual faz merenda.
Cozinha tanto de arroz para eles, eles chegam e comem. Na hora dela eles foi embora e mandou o caminhão levou tudo. Levou máquina de limpar arroz, levou esse negócio de ligar a luz, levou um bocado de coisa que comprou com dinheiro de Maxakali que colocou lá, levou tudo. Não ficou lá não deu não. Eu lembro tudo, por causa de eu tá com 15 anos, eu casei com o Luiz, Caiuá. Só por causa de eu conversei assim, não pode nem conversar nada. Só que eu conversei, nós conversando na língua, eles falaram que eu tá namorando, colocou eu para o casa com o pai de Sueli. A pulsa que eu casei. Mesmo não é gostava, Maxakali. Até Hãmxomã'ax nhiều. Thế nhà nó tức pinhe nè. Tế những nhà với bức tàu. Nhà gì mà ta tích mơ bức bị nhau. Cứ bị giá tế. Chịu mơ kỳ giá. Nhà cứ bị nàng như ta nhà tao ăn mơ. Tích mơ bé. Nó bé là. Nhiệt mới cứ bớt nhìn mình coi bớt chịu này nhá chịu này coi mới anh nhịp từng mừng một nhau này ta chịu chị giờ biết được đòi nhiều nhà chịu được qua nông bé bối pi bớt bữa nhìn bối pi nhiều bé cứ bớt nhiều mấy tớ cứ mất có mình tớ có nhớ mắt của như nhớ tôi mắt tự nhiên chơi nhớ tệ nhìn nõ'õm nhưng mà chỉ quan họ chỉ mơ chỉ chỉ quan họ họ mơ như mình bôi như mình họ mà tươi nở lên pi bố nhưng mà nửa mà nè chết cỡ chỉ chết chiều bỏ trên đây chiều mới họ mới vươn nợ tiêu như mấy gỡ thì của nhảy tàu mà chết khi nó hóa chết nợ từ nè mơ nông tiêu mình thì nó nhưng mà nhau cái nhau đẹp là cái nghề nhỏ quá chịu nó thì video thì ra bút thì mà là thế ta sẽ mình nói sẽ yo nhỏ như mà ha thì đó là nếu mà cứ chỉ tin mà phong mà chứ hệ pa bòi mà là cho nó nhiều nói chuyện cơ sự ta tu tế trẻ ông như mình Hãmxomã'ax từ chủ đó chủ nhận tệ trực qua bức từ nhận Hãmxomã'ax từ có chi nhiều thao bệ ba trái tệ trên nông hoa chủ đó chủ nhận không thì mà nhỏ chui nó pen à thì cho phải chịu sẽ cái chịu sẽ có nhưng mà có chuyện thì từ tag một to nó chỉ sơ sơ nhắm ta chỗ đó nó nhỏ to nó có nhà nhung nhà không ở nhà chỗ đó nhà to nhà có quá mình phụ thì cái này là
anh nói mong hạ cờ bờ nhà thì nhà cười nó ở thôi mình có sao bắt đáp chui từ nhà nó nhà từ vì nó đã lại như mà nó bỏ và sao cứ từ một con ta từ tàu chị ông bự chiều hè bậc ba chịu mà nói tôi nhọc ta là bậc ba chịu mà ta chịu không nào chịu bữa thì ta ba cứ bậc tự chịu phép tôi phép tự ta ba cứ bậc tự mưa thì qua cứ bậc chiều hè bậc ba chịu mà ta chịu mà nó mà con nào chịu ta cứ thế chứ hôm mà nông hoa chủ đa chùm nhân hậu hoa anh tại tập bùm ni ta chủ đa chụp tệ anh ở chế ơi hạ cho nè ni ta trực chế ơi hạ cho nè hạ anh nhìn tệ ta tông nhập bình nghe chế ơi hạ cho nè hạ tàu hai ba cửa mà cha không chịu ha đạo chính ha thực tế nội nhung á cứu tự chỉ ở na ha pa chế chụp tệ ha bẹ pa nông ơi nơi như mà thực tế nông họ nhung á cứu nơi ta nông họ hít từ mà hao hi pa piu ke chatina chỉ cứ te che cứ te ku pa piu cứ te cứ nông te cứ tai như mưa gà hoa ha nhà hao tôi ha mong ơi cứ te he hôm mà
nhã tệ pen na ha mi ma ti ata hoa ha nhã chửi mưa pen na ha ek mưa chị chết từ chúa đi nhận mực từ của nàng bội từ cha cứu nên nó mong nè ha nó từ ta tu tế rồi ha chú đó ek mực nè nơi ek mực cha pe chú đi tàu ni cụ bia nước tế của nàng bội từ mừng anh xe rồi em đi cục thì Maxakali anh ngắt chia rồi mà này cái Maxakali bữa hông mà anh nhớ đi tàu nhà mà nhớ ở mấy mong nhẹ mấy em hông mà tự anh mang một cái chỉ bữa ổn đỡ ha bữa cho tè mò nhưng mà anh họ tàu bữa tè bữa nhà mang ha bồi nhẹ mang ha mà trước này tè bà nhỉ này chưa cưới cũng là cưới tè pi một từ nào chơi tè con tên nhà mẹ này tè con tên nhà mẹ con tên nhà mẹ nhập pi tôi về chơi pi chơi na và nhớ chú hi pi vào tập ta bỏ ta chơi chú đau chơi cô học bút bữa từ ta những bao chị từ có ta những bao chị hàng bao gu bình tết mà ở họp chịu tết bữa tới uổng này tết bữa chi nhá tết mà mùi cùng mẹ từ họp chịu nạp bé mình hệ tạo bùa hệ hè bùa này cứ bữa từ ta những bao bùa đặc mẹ mà họp chỉ mưa nào na chỉ hòm con nhẹ chỉ tới mà nhau nó chịu tại bên hệ siêu hàng Việt Nam nè ông tới đây là mình tiền chịu nó nữa chú là chú tiền chỉ sẽ là có trong tiền tự chi với nhau bài trong na tự chi thì tạ cơm giai mừng cái này là tự mong cả cái chú thợ nữa này trẻ tự chú một thợ nữa bữa nhà một tự chú một tự chú nữa và những cái cái này là cái chuyện gì tự nữa phù hợp nữa cái chỉ tập tự nữa ta con ta tua hi ta tu te ne ma siu kia ti chu đó chu này là này nếu mà nó chỉ nhà cứ nó thì hút bộ thì tớ nó chịu chơi tớ nghe từ nếu mà nó phải tông em nếu mà nó chỉ một con nến là ha bỏ sao cứ tự tại nhục cam mà cùng mẹ cụ cái này là cái này là ông đen tự này là ta cứ ta nên là tự chi tới mình ha không mà để anh tự chú đó tôi không mình ta đã tôi biết tôi không chú đó là chú đó nếu mình hú đó mình để ta đó tôi nhà bèn để nhà bờ đã nhà chụp bìa này nó bờ gọi như cái bờ khúc kìa đã nhà một người nhà nên tạm là này bữa nữa là bí cũng nhà bèn để ha bờ để
tao đã tu te hoa ate anh cũng biết ơi tao nhảy cái pin nghe những hồng ha te này chủ đó hồng mà ha ha cho te này chủ đó cao bò này em ăn tới em chụp bòi này em nhưng mà ông hồng ăn tới ha quando ele tá aí, o Pinheiro, aí juntou pessoas assim, mexendo assim, coisas e tal. Aí falou pra mim, Carmina, você quer entrar na polícia? Você é que sabe. Você é que sabe. Quer mandar não entrar? Eu entro. Chui na, chui ở perna chui mưa ta guhe ta ne puga chate chen chak ne puga chui na do chen chak ne puga kadang ne te ka chen ya tông anh nhẹ coi mía hông hai nhá từ tê hông như mưa cứ tỉnh na ha một từ chú đó chú mong anh chế he anh hạ nong ở chế bị qua chú đó chú anh hạ ông chiều tê he hông như mưa từ quan trên tê chú hạ gọi từ tạ mong tê he để bù tạ ha chú đông từ nơi mất tê hông ác từ anh mơ ha hông chế ta aje hek chum ha hom che ho nya kuya miu no cha 80 cua ha ta ua mia chok pi pi quan trên đê teo tay từ nâng tệ trái ta ua mía không đau chinh nhiệm chui bây giờ đây ba gọi từ mồi cho tệ bữa nay mình mò lại ba chi mình lại tự mua cười này ta nơi buổi tôi đã hở buổi tôi đâu nữa ta tự nhung nó của nó tôi nhảy cơ bầu cứ bờ bờ nằm bờ chỉ miêu về một cạn đang học ăn chơi băng tay mà chơi chơi ơi nó hoa miêu hè một cạn từ nhà cha hà mà cô chết chiều nhẹ cô chết không cô chết ta ua mía nhà mẹ chiều mất tệ chiều hay mất tệ tay mình cơn đau chinh bây nhà mẹ hai mất tệ chiều nông hoa chú đá chú piu hai từ nô nhà nọ tê hết pada đến chú pu nang ơi cô nàng bơi chỉ cô nàng bơi chú pu một ơi pada đến từ nông chú hoa chú đá chú mừng hạ nô nhà nọ có từ chắc bè chắc cả chị ơi chị ông nè để nhà siêu tệ nhiễm bên này siêu dia mana mari sisia hào mừng nhà bơi mari sisia
Banyak masyarakat di hamu pun, maden masyarakat di kau hamu. Ha sẽ nhớ cười nói như mới có sẽ phải nhớ từ tôi bởi chỉ coi bởi chịu có coi có sẽ nó tiêu mà nhớ thì mà nói cười nói ta chịu huy gòn chịu vậy ta cũng phải mò chịu cả chịu ta nhớ mò được chịu huy hiệu vậy làm tiêu nó tiêu chỉ nhá mấy chiếu chiếu cái áp lơm nào chiếu ấy chỉ nhá mình mất cái chiếu chỉ nhá sẽ mấy sẽ vẹn chung một bây giờ một sẽ mà bỏ nhiều rồi ta từ từ bố tự mua cái cái này tự nhớ cười nó con nên na bỏ cho cướp tôi Ternyata semua banyak besar. Mau caku sia, stasiunnya petang kota nanti tahun sia. Krenak. Kena nak. Nak ya tu mak tahun ya mak petang kota dan nak mau cak. Bọn này mỗi con tôi đâu này mỗi tao bữa phép chỉ chơi nhau bọn này mua chơi là tôi đâu con này mỗi tao nhà tết nhau cười nó tạm là họ nữa sao mà tôi ta nhà chú hi sản nông mà tự Tết mà nhau cười nó bỏ chiếc tao là Tết mà cười mình bởi nhưng mà có tập Rồi nhiều. mà thì có muy bella diciamo che tutti moha guardato ti chuta going now ti pufne ne kigana nema sai ma pa ti moha chuta going now ti pufne ne kigana ne moha nyana ti ne ti na pa na ka tính nhớ là chú tao là nghe mấy cái chú tao kêu nghe mấy cái chú tao kêu nếu tiêu kêu nhà nhà ta hơi nhớ ta nhớ mấy vấn đề bắt cứ mấy ta cái ta vấn đề nhớ bắt cứ cái cho tết ta tự mi mạo cái mà mấy nhau mà từ cái chết cục kỷ niệm mới có niệm cục kỷ niệm bự trên đây tập nó nhau hi thì kêu trôi nó cục kỷ niệm mới có niệm mới bị này nhưng mà chú tao thì mới có nhưng mà có Cái bùm nào hay hùa bữa cho tết từ tạ mong tôi nói là sư đó nhưng mà
Hãmxomã'ax hi tao chu nhang mực bực tuổi của vợ bị ảo cha châu bực tàu cứ tai em mới nhớ nõ'õm ảo cha châu bực tàu nhang mơ anh Israel cha chưa tên mơ này được tại piệp chu cũng trên nhưng mà ngoan tớiตัวlà đai ngay qua nhưng mà bây giờ chu phải mơ rồi trên nhà nhoi bỏ mơ chứ nhà nhoi bỏ mơ chứ đúng nhưng mà nhà này cho không chung ơi thì từ qua mười nhì anh boy không nhiều mà nhà nhoi bỏ mơ trái này qua rồi một từ nhau từ nọc từ một từ hơi cục chê này thì từ cũng nhiều thì nhiều người nói cậu gọi chỉ từ từ cứ nó họ muốn qua nhà này boy họ phải tập từ các chú từ thì từ chỉ có bao nhiêu từ tâm này các chú bữa nay bao nhiêu năm một chỉ nạp phải hơn một có chơi rồi ha chết từ các chú bữa chỉ các chú bữa chạy thì nhoi hi chỉ nhắc có bộ bu học chụp chui bu hui bây giờ po mi tàu na nhà nôngแต่nhớ mơ cậu gỡ nông nhoi kia bự bu chỉ nông ăn chơi chơi bự bu nhà nông nhoi bự pi nhiều mà nhiều hoặc nhoi thì sẽ học hi tàu ha để hi nhiều mà Sempre que o branco mata o povo indígena, né? E nunca acontece nada, né? Por isso que nós recuperou, né? E organizou para fazer nesse protesto. Isso foi uma maldade que fizeram com ela, mataram ela tipo um cachorro, né? Deixaram ela aqui, fugiu, né? A justiça tem que agir para nós poder saber quem foi essa pessoa, né? Que fizeram isso, porque todos nós somos indígenas, mas nós também sabemos a lei a lei existe para eles, para não índios, existe para nós também. O pessoal viu, tá tudo cheio aqui, viu moto, viu prato e não quer contar. Agora o prefeito se vira e pega e dá um pedacinho de terra no outro canto e deixa aí no lugar para a mulher que morreu aqui para ficar em pedaço, para andar aqui, cantar aqui. Agora eu vou fazer um ritual para ficar aqui.
ter que ficar aqui cantando e o pessoal chatear com ele. Minha tia, né? Não, a não, a de recorte que a gente punha pedaço daqui na minha perna, muito para já arrastar minha tia, né? Nhạc bom, từ nhói tê, không mà bom, nhạc bom, từ nhói tê, không mà bom. Rồi ơi, cơm nhạc mà cho mày yêu gánh mạch quen, mạch tôi kia. Mà nhớ cơm chết Angah kau nyame. Nhame. Chỉ mi mò nào. Mi mana. Nông tế nhưng mà cậu khá mi mò nào. Chỉ cứ tài. Chỉ nyame chiều cậu bỏ nhau. Chị aje he tep tai. Aje he tep tai. Nya. Nip chui. Aje tep nip chui tai. Nó chạy qua tới nào này nhưng mà tagang bực tai. Hồi nhớ chơi nip tí ôi hơn nhiều. Từ nhá tí các tự kê aje he tep. Hàm. Aje buah như mai he kau bỏ. Con này hòm tí mơ nhớ nông pin. Hào hít tao. Hào hít tao ha. Bọn nhà chơi tí mơ tự bỏ hòm. Bọn nhà bữa bự bỏ hay cũng nhiều mà chung. Tại như mơ tên mơ ai. Cái bọn nhau tự chụp về ôi chị là cô tin đó. Móc chú nhiều mà bữa bữa nó về hoa hồng cụ chị hơn này. Ta tự chị bỏ ha. Mi tơ theo họ nói từ mi tơ không chú mồi. Người nhìn nấu nhoi cũng nhiều mà mi nhập bỏ ha chị từ nhà về ôi này tê. Nên nó tự chạy qua bom này. Ông hợp tự tí cầm tình mở nhiều mà bật chị ta từ mì chỉ cơm nãy mì vậy hít tàu à bé mì bỏ ta từ mì chỉ bé ông mà tỉ á và nhà nó của Hà Nội hạ chữ bé không ta hẹn là chị nòng nè anh hẹn ôi anh nào bệnh ôi anh hẹn có cua miêu nấu xe chị ôi tên ta cua nè nè mà anh hẹn mà chắc có điện nóng bệnh mà ôi jaga goi có nhớ chưa mê tên có nhớ chưa mê tên cho cười bố tơ tệ bơ bơi cho cười bố tơ tệ bơ bơi nè cho bi ơi hãy cho bi ơi ôi jaga goi có nhớ chưa mê tên có nhớ chưa mê tên cho cười bố tơ tệ bơ bơi cho cười bố tơ tệ bơ bơi nè cho bi ơi hãy cho bi ơi ôi jaga goi có nhớ chưa mê tên có nhớ chưa mê tên cho cười bố tơ tệ bơ bơi cho cười bố tơ tệ bơ bơi nè cho bi ơi hãy cho bi ơi ôi jaga goi có nhớ chưa mê tên có nhớ chưa mê tên
cho cười puta te bơi bơi cho cười puta te bơi bơi nè cho bia hay cho